Giáng sinh vui vẻ táo cho anh. Giáng sinh vui vẻ. Anh không chuẩn bị quà cho em. Kết hôn được 5 năm rồi, sao vẫn ngại ngùng như vậy? Nhân tiện, tất tại thành phố. Không phải tất cả của anh đều là của em sao? Chúng ta đều là gia đình. Em chỉ muốn chia sẻ một chút công việc với anh. Có phải anh vẫn không tin em không? Đừng khóc nữa, đều cho em. Chồng là tuyệt vời nhất. Yêu mê, ăn trái cây nào? Tôi nói là đã du hành tới tương lai. Chúng tôi đang kết hôn được 5 năm. Anh lấy được sự tin vào điều đó. Cũng dễ bị lừa như 5 năm trước. Đất cuối cùng đã về tay. Này yêu mê, tất cả chỉ là giả sao? Vậy anh sẽ giả vờ với em một đời.